Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với video của mình. Như đã hứa ở trong video lần trước khi mình làm thì chia sẻ tất cả những cái kinh nghiệm của mình về việc mua túi Preloved hay là những chiếc túi đã qua sử dụng. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ gợi ý cho các bạn những cái nguồn bao gồm các website này, Instagram account này và Facebook group nữa. Những cái chỗ mà mình đã và đang tìm hiểu cũng như là theo dõi để mua những chiếc túi Preloved. Và nếu đây là một chủ đề bạn quan tâm thì hãy tiếp tục xem video này nhé. Ok, thì cái địa chỉ đầu tiên bạn có thể tìm mua những chiếc túi Preloved đó chính là một vài những cái website rất là có tiếng. Trước khi mà chia sẻ cụ thể cái kinh nghiệm của mình với những cái website này thì mình muốn nói một chút về những đặc điểm chung của chúng. Thì khi mà bạn vào những website thì bạn sẽ thấy là họ thường có rất là đa dạng về thương hiệu, màu sắc, mẫu mã, chất liệu cũng như là giá thành nữa, từ đắt cho đến rẻ đều có hết. Chính vì thế nên nếu mà bạn mới lần đầu tiên tìm hiểu về cái thị trường túi Preloved này, vẫn còn cảm thấy mông lung chưa biết chắc chắn là mình sẽ thích một cái thương hiệu nào hay là một cái mẫu mã nào có thể phù hợp với cái phong cách hay là cái mục đích của mình ấy, thì mình sẽ highly recommend các bạn thử check những cái website này. Thì là khi mà bạn tìm ra một cái category, một cái loại túi ví dụ như là tote bag hay là shoulder bag, crossbody, túi đeo chéo chẳng hạn, thì các bạn sẽ thấy là họ có rất là nhiều những cái thương hiệu, những cái mẫu mã khác nhau để cho bạn có thể xem thử và xem là liệu cái kiểu dáng nào sẽ phù hợp với mình nhất. Ok, thì cái địa chỉ đầu tiên mình muốn nói đến ở đây là Rebag. Đây là cái trang web đầu tiên mà mình tìm được khi mà mình muốn tìm mua một chiếc túi Preloved, và đây cũng là nơi mà mình mua chiếc túi Chanel Classic Flap đầu tiên của mình. Một chiếc Classic Flap màu đen da lam skin size medium. Cá nhân mình thì mình thấy là Rebag giá cả của nó nhìn chung thì mình nghĩ là hơi cao một chút. Tuy nhiên thì Rebag là một cái trang mà mình thấy là trong năm ấy rất là hay có những cái promotion, rất là hay có những cái discount code mà các bạn có thể sử dụng, và thường là có thể discount từ 10 đến 15%. Mình nhớ, nếu mình nhớ không nhầm thì năm ngoái cũng có cả được discount đến 20% nữa, là khá là nhiều. Và giá thành của những chiếc túi sau những cái code giảm giá đấy thì mình thấy nó rất là hợp lý luôn. Nên là nếu mà bạn có để ý một chiếc túi nào đấy thì hãy tranh thủ mua nó vào cái khoảng thời gian mà trang web này họ có những cái code giảm giá đấy. Một cái điểm trừ của Rebag đấy là mặc dù là họ có ship túi quốc tế, tức là không phải chỉ ở Mỹ mà ở các nước khác nữa, mà mình nhớ là nó cũng không có gọi là một cái restriction cụ thể là nó sẽ không ship đến một cái địa điểm nào đâu. Tuy nhiên thì những chiếc túi mà được ship international ở ngoài nước Mỹ thì họ sẽ không nhận return, họ sẽ không nhận đổi trả. Chính vì thế nên nếu mà bạn ở Mỹ và bạn muốn thử cái trang web này thì mình nghĩ là bạn cũng hoàn toàn có thể thử. Nhớ là hãy phải đọc kỹ cái phần mô tả của sản phẩm để xem là cái sản phẩm mà bạn muốn mua ấy nó có được đổi trả hay là không. Nhưng mà nếu mà bạn ở nước ngoài thì mình sẽ khuyên bạn thử một trong hai cái trang web còn lại mà mình chuẩn bị nói đến ở đây nhá. Cái trang web thứ hai mà mình muốn nói đến là Fashionphile. Nếu mà nói về số brand, số thương hiệu ở trên Fashionphile thì mình nghĩ là nhiều hơn ở trên Rebag một chút. Và ngoài ra thì những cái sản phẩm ở đây cũng đa dạng hơn trên Rebag một chút. Nếu mà ở trên Rebag họ tập trung rất là nhiều vào túi và một vài những cái phụ kiện như là ví này, có một chút thắt lưng này, có một vài mẫu đồng hồ và trang sức. Tuy nhiên là rất là ít cái phần tập trung chủ yếu là túi, và các cái sản phẩm mà đa dạng ấy thì mình thấy là những cái thương hiệu như là Chanel, Hermes, Dior cũng ok, Louis Vuitton nữa. Đấy, một vài những cái thương hiệu lớn thì họ có nhiều sản phẩm hơn. Tuy nhiên thì đối với Fashionphile ấy thì các cái sản phẩm, các cái mẫu mã của họ được expand ra nhiều hơn, số lượng thương hiệu mà họ carry, họ có ở trên website của họ cũng nhiều hơn. Và các cái phụ kiện ấy thì còn có cả kiểu ngoài trang sức này rồi đồng hồ này thì còn cả giày, rồi nhớ là có cả tag kiểu vali, mũ mình không nhớ lắm nữa, nhưng mà có khăn nữa. Đấy thì có thêm rất là nhiều những cái phụ kiện thời trang. Ngoài ra ấy, thì Fashionphile có ship international, tức là ship ra khỏi nước Mỹ nữa, và họ có nhận đổi trả kể cả cho những cái order ở ngoài nước Mỹ. Tuy nhiên thì nếu mà mình nhớ ấy, thì những cái order này khi mà bạn ship international ấy, thì bạn sẽ phải trả thêm một cái phần phí shipping nữa. Và cái trang web cuối cùng mà mình muốn recommend đó là The RealReal. Thì đây có lẽ là cái trang web gọi là lớn nhất trong cả ba cái trang web mà mình nói đến ngày hôm nay. Họ có nhiều thương hiệu nhất, nhiều mẫu mã nhất. Ngoài túi rồi giày, đồng hồ, nữ trang như là những cái trang web còn lại thì họ còn có cả quần áo nữa, như là kiểu các cái gọi là ready to wear ấy. Thì mình thấy là cái collection của The RealReal có lẽ là rộng nhất, bao trùm đến gần như là tất cả các cái món đồ liên quan đến thời trang mà bạn có thể nghĩ đến. The RealReal cũng có ship international, tuy nhiên là trên website của họ nếu mà bạn vào cái phần shipping information ấy thì bạn có thể tìm được những cái địa chỉ mà họ sẽ ship, những cái đất nước mà họ sẽ ship thì mình nhớ là đâu có khoảng 50 hay 60 nước mà họ sẽ ship đến. Rất là tiếc là không có Việt Nam, nên là nếu mà bạn ở Việt Nam ấy thì
có lẽ là nên bỏ qua cái trang web này mà tìm hiểu đến một cái nguồn khác mà mình cũng sẽ đề cập đến luôn. Thì đó, cũng như hai cái website còn lại, họ cũng có những cái policy có thể đổi trả tùy vào mặt hàng nhá. Nên là hãy luôn luôn chú ý đọc kỹ cái phần description, cái phần mô tả để xem là cái món hàng bạn muốn mua có được đổi trả hay là không, và cái phí khi mà bạn muốn ship hay muốn đổi trả thì sẽ như thế nào nhá. Sang đến cái nguồn thứ hai mà mình sau khi mà mình tìm thấy thì mình đã tập trung theo dõi vào những cái nguồn này nhiều hơn so với những cái trang web mà mình đã kể trên ý, thì đó chính là các Instagram account. Thường các Instagram account mình follow ý, thì họ base ở Hồng Kông này, Singapore này, Nhật Bản cũng có, rồi ở Mỹ, Canada, nói chung là cũng rất là đa dạng. Nên là kiểu các cái địa điểm, nếu mà bạn ở những cái nước này thì bạn hoàn toàn có thể chọn những cái seller mà họ base ở tại cái nước đó luôn, thì thường là nó sẽ tiết kiệm cái chi phí shipping cho bạn hơn. Đương nhiên là với những cái seller cá nhân như thế này thì như mình có nói ở trong cái video chia sẻ kinh nghiệm mua túi của mình ý, thì đa số mình nghĩ là đến 99% họ không có chấp nhận đổi trả. Chính vì thế nên là khi mà bạn chọn những cái seller này thì bạn phải biết một cách chắc chắn đây là cái mẫu mã, đây là cái thương hiệu, là chiếc túi mà mình thích, để bạn tránh cái trường hợp là khi mua về rồi và nhận ra là ôi nó không phù hợp với mình hay là mình không thích nó nữa, bạn sẽ phải mất công phải tìm cách để bán lại chiếc túi đấy, tại vì họ sẽ không nhận đổi trả đâu. Đầu tiên có lẽ là mình nên chia sẻ gọi là người Việt Nam ủng hộ người Việt Nam trước ha. Thì cái account này là Cheryl Vintage. Thì bạn này là một bạn, mình nhớ là bạn ấy ở Texas ở Mỹ. Mình mua chiếc túi Diana của mình là từ bạn này luôn, và phải nói là bạn ấy rất là dễ thương luôn, rất là vui tính, dễ thương và cực kỳ là gọi là chăm kiểu trả lời tin nhắn, trả lời câu hỏi ấy, cũng như là kiểu bạn ấy rất là cố gắng để kiểu gửi đồ cho mình càng sớm càng tốt trong cái khả năng của bạn ấy. Và đương nhiên là kiểu người Việt nữa, nên là mình cảm thấy như là nó có một cái sự gọi là kết nối ấy, có một cái connection nào đó giữa kiểu người mua và người bán ấy. Và nếu mà bạn lên cái account của bạn ấy thì bạn ấy cũng post khá là đều đặn, khá là thường xuyên, và bạn ấy luôn luôn là kiểu post lên trên story những cái túi mà vẫn còn đang available, những cái túi mà bạn có thể mua được. Và đồng thời mình thấy là giá cả của những chiếc túi mà bạn này post lên ấy thì nói chung khá là hợp lý, nếu mà không phải nói là thuộc cái range kiểu rẻ hơn một chút luôn. Và chất lượng túi của bạn ấy thì theo như mình đánh giá với chiếc túi Diana của mình ấy, là rất là tốt so với cái giá thành của nó. Một cái địa chỉ thứ hai cũng là một bạn người Việt hoặc là gốc Việt, thì mình sẽ để cái tên account của bạn ở đây vì mình không muốn kiểu đọc sai cái tên này. Thì bạn này chuyên bán túi Hermes, và bạn ý có một cái gọi là sao nhỉ? Bạn ấy có một cái kiến thức vô cùng sâu rộng về cái thương hiệu này, và đặc biệt là hai chiếc túi nổi tiếng của thương hiệu Hermes, đấy là Birkin và Kelly. Nếu mà bạn vào Instagram của bạn ấy thì bạn hoàn toàn có thể tìm thấy những cái post mà bạn ấy viết rất là chi tiết từng cái chi tiết ở trên túi thì tên gọi là gì, có mục đích như thế nào, rồi bạn ấy kiểu kể về lịch sử của chiếc túi ra đời ra làm sao, rồi những cái design của nó tại sao lại như vậy. Nó cực kỳ chi tiết luôn, và mình thấy là đây là một cái nguồn mà kiểu gọi là rất là đáng tin tưởng để có thể tìm hiểu về cái thương hiệu Hermes cũng như là hai chiếc túi Birkin và Kelly của họ. Ngoài ra ấy, thì có một cái đặc điểm mà mình thấy rất là thú vị ở bạn này, đó là bạn ấy sẽ có thể tìm cho bạn những chiếc túi Hermes mà có cùng năm sinh với bạn. Đương nhiên là với nhiều người thì nếu mà không có kiểu quá là thích sưu tầm túi hay là gì cả ấy, thì có khi là họ sẽ không cảm thấy cái này có gì hay ho hết đi. Nhưng mà mình thấy là nó là một cái điểm khá là thú vị, một cái kiểu selling point rất là thú vị luôn. Thì ví dụ như là nếu mà bạn muốn ấy, thì bạn hoàn toàn có thể reach out, nhắn tin cho bạn ấy, nói cho bạn ấy về cái mẫu mã bạn muốn này, cái size bạn muốn này, rồi cái budget cộng với cái năm sinh của bạn nữa, thì bạn ấy sẽ đưa lại cho bạn một cái gợi ý xem là ok với cái mức giá đó ấy, với cái size mà bạn muốn thì bạn có thể chọn được cái túi như thế nào, với cái loại da gì, chất liệu gì. Hai Instagram account của hai, chắc mình phải gọi là chị, người Việt, và thường thì những cái món đồ của họ cũng có sẵn ở Việt Nam luôn. Account đầu tiên đấy là tủ đồ của Vel. Mình đã từng nghe đến cái account này rất là nhiều lần rồi, và mình nhớ là ở trên những cái vlog của kiểu các beauty blogger Việt Nam ấy thì đã nhắc đến khá là nhiều rồi. Nếu mà bạn vào account ấy, thì thấy là chị ấy cũng có rất là nhiều những cái mẫu mã khác nhau, đến từ những thương hiệu khác nhau. Mình thấy tập trung khá là nhiều về Chanel và Dior. Rồi nếu mà mình theo dõi story của chị ấy thì có bán cả kim cương nữa mọi người ạ. Và
có vẻ như là giá cả thì cũng rất là được. Và địa chỉ thứ hai mình thấy cũng được rất là nhiều người để ý. Nếu mà bạn muốn tìm săn một món đồ vintage thì đó là cô Hai Vintage. Phải nói là account này, trời ơi, chị ấy up story một ngày chắc mấy chục, có khi đến cả trăm cái story, mất nhiều vô kể luôn, tha hồ để cho bạn lựa chọn. Và từ túi cho đến giày cho đến trang sức cũng có. Các cái thương hiệu thì cũng khá là đa dạng, Fendi, Gucci, Dior, Chanel, nói chung rất là nhiều. Ok, bây giờ thì mình sẽ chia sẻ đến một vài những Instagram account khác, mình sẽ lướt rất là nhanh thôi. Thì những cái account này là những cái account mà mình cũng đã follow và theo dõi một khoảng thời gian khá là lâu rồi. Mình nghĩ là ít thì cũng vài tháng, còn nếu nhiều hơn thì có khi là một năm, hơn một năm nay rồi. Và mình cũng đã từng có những cái sự tương tác nhất định với họ. Thì mình thấy là những đặc điểm chung của những account này là họ đều rất là cởi mở, họ trả lời khá là nhanh và họ luôn luôn sẵn sàng trả lời những cái câu hỏi cũng như là những cái request để xin thêm là ảnh hay là video của bạn, để bạn có thể gọi là xác định được một cách chính xác nhất cái tình trạng túi, cũng như là để xem là liệu nó có phù hợp với các tiêu chí bạn đặt ra hay không. Thì đầu tiên mình muốn nói đến là My Grandfather's Thing. Bạn này thì có một cái account chính của bạn ấy là base ở Hồng Kông, và bạn ấy có một cái account phụ base ở Singapore. Thì bạn này mình thấy là có thể nói bạn ấy giống như kiểu một nữ hoàng về túi Chanel vintage. Bạn ấy có rất là nhiều những cái mẫu mã và rất là nhiều những chiếc túi vintage mà vô cùng đẹp luôn, và chất lượng thì cực kỳ tuyệt vời. Giá cả thì mình thấy là cũng rất là hợp lý. Account thứ hai mình muốn chia sẻ đó là Vintage Chanel Classic. Mình sẽ để tất cả những cái info, những cái Instagram account ở đây. Thì đây là một cái account base ở Nhật Bản, mà nếu mà bạn nào chưa biết thì Nhật Bản mình nghĩ là một cái nguồn thu mua túi vintage chắc cũng phải lớn, không phải nhất thì cũng nhì thế giới. Mình thấy rất là nhiều bạn reseller thu mua những cái túi từ những cái auction house, là những cái nhà bán đấu giá túi ở Nhật Bản luôn. Nhật Bản ý thì được biết đến là với cái chất lượng thì vô cùng là cao, và họ thì rất là nghiêm ngặt trong cái việc là kiểm định các cái món đồ, các cái túi của họ, và để đảm bảo đó là những chiếc túi authentic, những chiếc túi thật, không phải là hàng giả. Thì cái account này ý, thì mình chưa từng mua túi ở đây bao giờ. Tuy nhiên thì mình thấy là họ post cũng khá là thường xuyên, và thỉnh thoảng họ có những cái mẫu túi mà khá là độc lạ nữa. Nếu mà bạn là một người mà thích những chiếc túi kiểu độc lạ một chút, kiểu đi ra đường mà sẽ không ai có cái túi giống như của mình ý, thì mình nghĩ đây là một cái nguồn cũng khá là thú vị để có thể check out. Và ngoài ra như mình có nói từ ban đầu ấy, thì mình follow rất là nhiều các cái Instagram account, cho nên là mình sẽ để một vài những cái hình ảnh ở đây, cũng như là mình cũng sẽ để cái information ở trong cái phần mô tả, cái description box phía dưới nữa, nếu mà bạn muốn check. Kinh nghiệm của mình thì luôn là hãy đọc thật kỹ những cái review, hãy kiểm tra xem là account của họ có nhiều cái sự tương tác với lại cả kiểu người khác hay không, những người mua hay không, họ có review tốt hay không. Và ngoài ra thì kiểu cái lượng follow của họ như thế nào nữa. Những cái account mà kiểu mới mở ấy thì thực ra nó sẽ hơi khó một chút. Tuy nhiên nhá, là có rất là nhiều những cái account ấy, nhiều khi họ mới lập ở trên Instagram nhưng mà họ đã từng bán ở trên những cái group trên Facebook chẳng hạn. Thì nếu mà bạn hỏi họ ấy, thì họ có thể hỏi họ cái reference, thì họ có thể gửi cho bạn những cái reference từ những cái Facebook group, từ những cái người mà họ đã từng bán họ cho ấy, để bạn thấy là ok, đây là kiểu người mua thật, và kiểu những chiếc túi mà họ nhận được thì đều là thật. Và như mình đã nói thì bạn hãy luôn luôn nhớ là hãy check với một cái bên thứ ba bất cứ khi nào có thể, để kiểm tra xem là chiếc túi mà bạn đang tìm hiểu có phải là thật hay là không. Cái nguồn cuối cùng mà mình muốn chia sẻ ở đây thì đó là các cái Facebook group. Etsy thì giống như là một cái công ty, một cái marketplace online mà bạn có thể mua, bán, tìm hiểu những cái món đồ luxury, những cái món đồ hiệu đắt tiền. Thì ở trên Facebook group, nếu mà bạn search Etsy ấy, thì bạn sẽ tìm được những cái group mà chia theo từng cái nhãn hàng khác nhau, như là Chanel, Hermes, Dior, Louis Vuitton, Goyard, rất là nhiều luôn. Và tùy vào cái nhãn hàng mà bạn thích ý, thì bạn có thể join vào những cái group này.
Trên group này thì đương nhiên là không chỉ có các hoạt động mua bán rồi, mà còn có cả những cái hoạt động gọi là chia sẻ kinh nghiệm, cũng như là một vài người thì họ sẽ sẵn sàng chia sẻ những cái lần mà họ đã bị scam, nghĩa là bị lừa, mua nhầm túi giả. Hoặc là có những người họ sẽ post những cái ảnh lên là ok, họ nhìn thấy những cái ảnh này ở trên mạng hay là từ một cái người bán ABC nào đó, và họ muốn nhờ những cái người ở trên group check thử xem liệu những cái túi này có phải là thật hay không. Thì như mình có chia sẻ ở video lần trước ấy, thì ở trên Facebook group ấy có cả những chuyên gia chuyên thẩm định túi, và cũng có những người thì chỉ đơn giản là họ đã mua túi, sưu tập túi rất là lâu rồi, nên là họ có một cái khả năng nhận diện những cái đặc điểm khá là nổi bật của một chiếc túi để có thể đánh giá khá là nhanh xem là liệu chiếc túi đấy có phải là thật hay không. Như mình có nói thì mình sẽ không hoàn toàn tin tưởng 100%. Tuy nhiên là nếu mà bạn post lên một cái ảnh hay là một vài những cái ảnh với chiếc túi mà bạn đang để ý, và 8 trên 10 người nói là không, nó không phải thật đâu, thì mình nghĩ là cái túi của bạn khả năng cao là nó cũng không phải thật rồi. Nên đây là một cái nguồn mà mình thấy khá là thú vị, và nó là một cái chỗ mà mình thấy là cũng cái số lượng gọi là túi được up lên để mua bán hàng ngày, trao đổi hàng ngày cũng rất là nhiều luôn. Đặc biệt là những cái thương hiệu lớn như là Hermes hay là Chanel thì ngày nào cũng có những cái post mới luôn, tha hồ cho bạn lựa chọn. Ok, vậy là video của mình đến đây là hết rồi. Mình nghĩ là mình đã chia sẻ tất tần tật những cái account, những cái nguồn nổi bật mà mình có tìm hiểu khi mà mình muốn theo dõi và muốn tìm mua những chiếc túi pre-love, những chiếc túi vintage. Nếu mà bạn có những cái nguồn nào khác nữa thì hãy chia sẻ ở phần comment phía dưới nhá. Và nếu mà mình có nhớ ra thêm những cái account hay những cái nguồn nào khác thì mình cũng sẽ để link ở phần description box luôn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này và hẹn gặp các bạn những video lần sau. Bye bye!